Xin chào anh em. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh em chế một chiếc máy bay hai cánh đơn giản như này nhé.
Bây giờ mình sẽ test cái động cơ này trước. Động cơ này nếu các bạn có mạch điều khiển của máy bay trực thăng thì các bạn sẽ lắp vào thì có thể điều khiển được. Còn nếu như mình vẫn chưa có mạch điều khiển thì bây giờ mình sẽ test trước. Mình sẽ đấu song song hai chiếc đầu, hai chiếc chân motor này vào nhau, làm cho motor quay, hai motor quay ngược chiều nhau. Một motor quay về hướng bên này, một motor quay hướng ngược lại. Video sau mình sẽ sử dụng cái động cơ này và mình sẽ làm một chiếc máy bay hoàn thiện cho nó nhé. Mình sẽ làm vỏ và làm cánh quạt đuôi, nắp mạch điều khiển lên máy bay này để có thể điều khiển được